Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 64, sau khi bàn tay khổng lồ ập xuống, ảo cảnh cung điện trước mắt Vương Lâm liền trở thành một đống hoang tàn. Thế nhưng, trong lúc Vương Lâm còn đang ở bên trong ảo cảnh thì đột nhiên xuất hiện một mũi tên băng lao về phía mình. Tới đây, Vương Lâm giật mình, anh ấy cũng liền lật cổ tay lại. Nháy mắt sau, Lôi Oa ở bên ngoài lập tức đón đỡ đòn công kích này. Khoảnh khắc va chạm, một tiếng ầm ầm vang lên khắp thiên địa, Lôi Oa bị kinh khí chấn bay lùi lại mấy trăm trượng. Tới đây, Vương Lâm cũng liền biến mất khỏi ảo cảnh, thân thể bay lên đứng trên đầu Lôi Oa, anh ấy lẩm bẩm nói: "Hồng Điệp sao? Suýt chút nữa, ta đã bị người lấy mạng trong ảo cảnh rồi. Ngươi quả nhiên biết ta, nói đi, ngươi rốt cục là ai?" Thiên kiêu chi nữ của Tuyết Vực Quốc, có ai mà không biết? Không nói sao? Vậy thì hôm nay ngươi lưu lại ở đây đi. Vừa nói, nữ nhân này vừa giơ tay phải lên, chỉ thấy một đạo ngân quang lóe lên trong tay, một thanh đoản kiếm cũng liền xuất hiện chỉ về phía trước. Đối diện với nó, Vương Lâm mau chóng vỗ lên người Lôi Oa, ngay lập tức Lôi Oa liền há mồm phun ra một lôi cầu. Khi lôi cầu còn ở giữa không trung, Vương Lâm đã liền quát lên một tiếng bạo. Dứt lời, lôi cầu liền tự bạo, hóa thành vô số đạo lôi điện va chạm với ngân quang. Sau khi chặn đòn đó, Vương Lâm liền lập tức lui lại, bay về phía xa. Thấy vậy, Hồng Điệp nhíu mày, bàn tay của cô ta lại đột nhiên biến đổi, thủ ấn trong nháy mắt huyễn hóa, tích tắc sau, một mảng lạnh giá đã ngập tràn nơi đây. Làm xong, đoản kiếm trong tay cũng liền phóng về phía trước. Đối diện với nó, Vương Lâm lấy ra cấm phiên, cùng lúc đó, từng đạo cấm khí hóa thành những đầu ác long lao về phía trước, đối đầu với đoản kiếm. Làm xong, thân thể Vương Lâm lập tức biến mất, khi xuất hiện đã ở phía sau Hồng Điệp hơn 10 trượng, hai tay bắt quyết, một tia linh lực từ trong cơ thể tỏa ra, hình thành một dòng khí lưu mang theo ý cảnh sinh tử đánh về phía Hồng Điệp. Thấy vậy, Hồng Điệp hừ lạnh quát: "Ngươi chán sống sao?" Nói xong, tay phải nàng giơ lên, không trung ngập tràn băng giá liền ập xuống. Khi nó cùng dòng khí lưu mang theo ý cảnh sinh tử của Vương Lâm va chạm, ý cảnh của cô ta uy lực đã liền giảm mạnh. Tuy vậy, nó vẫn có thể đóng băng Vương Lâm lại và khiến anh ấy như đứng hình. Trong giây lát đó, khi băng giá bao phủ cơ thể, bên trong đại não, Vương Lâm thấy mình xuất hiện ở một nơi lạnh giá. Sau đó, hình ảnh Lý Mộng Uyển đột nhiên xuất hiện đưa tay về phía trước. Thế nhưng, khi Vương Lâm đưa tay ra, bàn tay anh ấy đột nhiên bị đóng băng rồi cứ thế vỡ vụn. Cũng không biết trong khoảnh khắc đó, tại sao Vương Lâm lại thoát được, đến khi tỉnh lại, trên miệng cũng liền thổ huyết. Tuy nhiên, Hồng Điệp ở phía trước cũng không khá hơn, nàng cũng bị ý cảnh của Vương Lâm làm đứng hình mất vài giây. Nhờ khoảnh khắc ấy, Vương Lâm đã thu lại Lôi Oa và chạy được một đoạn đường rất dài. Đến khi tỉnh lại, nhìn theo Vương Lâm, Hồng Điệp tức giận quát: "Chỉ là hóa thần sơ kỳ lại dám phá hủy đạo tâm của ta, ngươi tuyệt đối không thể tha." Dứt lời, trên tay Hồng Điệp, đoản kiếm cũng liền vung lên, sau đó cô ta thi triển toàn lực đuổi theo Vương Lâm. Sau một hồi, Hồng Điệp rốt cuộc cũng bắt kịp tốc độ của đối thủ, đang bỏ chạy, Vương Lâm nhìn về phía sau thì thấy một cảm giác nguy hiểm. Thế nhưng vào lúc đó, hư ảnh bàn tay khổng lồ lúc trước mình nhìn thấy lại hiện lên trong đầu Vương Lâm. Bất chợt trong vô thức, Vương Lâm lại học được cách thi triển nó. Cứ thế, thân thể Vương Lâm bỗng nhiên bay lên trời cao. Sau đó, tay phải bất tri bất giác vươn ra, đánh xuống phía dưới một cái. Nhất thời, các loại khí kỳ dị từ bốn phương tám hướng ngưng tụ lại. Giờ khắc ấy, ở trên đầu Vương Lâm không ngờ hình thành một trường ấn cự đại ngập tràn lôi điện, đánh thẳng về phía Hồng Điệp. Thấy thế, sắc mặt Hồng Điệp đại biến, ngay lập tức bàn tay liền giơ thẳng lên đỉnh đầu, sau đó hai tay đột nhiên xòe ra rồi ấn thẳng xuống mặt đất. Nhất thời, băng tuyết màu huyết sắc mang theo sắc khí tỏa ra cũng liền từ mặt đất trồi lên rồi cứ thế vây lấy người Hồng Điệp. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ âm âm cũng liền bạo phát, làm khói bụi nơi này bay mịt mù. Thế nhưng băng tuyết kia lại không có chút ảnh hưởng. Khi tỉnh táo lại, Hồng Điệp mới hiểu một trường vừa rồi của Vương Lâm chỉ là trong nhất thời đột nhiên có cảm ngộ, chỉ mới đạt được bề ngoài mà thôi. Còn Vương Lâm, trong lúc Hồng Điệp bị đình trệ, anh ấy đã nhanh chân mở ra một cái trận pháp của Đại La Kiếm Tông rồi nhanh chóng biến mất. Khi Hồng Điệp ngẩng đầu lên thì thân ảnh Vương Lâm đã biến mất, ánh mắt nàng lộ ra vẻ lạnh lẽo nói: "Có truyền tống trận, xem ra thân phận hắn ta không tầm thường. Hơn nữa, đạo pháp của hắn phi phàm, pháp bảo lại nhiều vô số, tên này tuyệt đối không thể coi thường." Dứt lời, ánh mắt Hồng Điệp lóe lên, trầm mặc một chút, sau đó xoay người bay về phía xa. Thời gian qua đi, tại một nơi giống như ngọn núi lửa tràn đầy hỏa diễm, bên trong truyền tống trận đột nhiên xuất hiện một thân ảnh mặc trường bào màu trắng xóa, nhìn kỹ lại mới thấy đó chính là Vương Lâm. Vừa tới, nhìn thấy trước mắt mình xuất hiện là một nơi nóng rực, nhìn quanh một lượt, Vương Lâm cẩn thận dò xét thì phát hiện nơi đây có những khe nứt không gian, giống như khi trước xuất hiện ở tại Cổ Thần Chi Địa. Suy nghĩ một hồi, sau đó thân hình anh ấy cũng lập tức phóng đi. Vừa đi, Vương Lâm vừa cẩn thận tránh né khỏi những khe nứt không gian như đang hút mình vào bên trong. Một hồi lâu trôi qua, Vương Lâm rốt cuộc cũng thành công vượt qua toàn bộ những khe nứt không gian kia và dừng lại trước một cái cửa động. Tới đây, Vương Lâm lẩm bẩm nói, trong hang động này chắc chắn có bí ẩn. Lời vừa dứt, Vương Lâm thấy truyền tống trận phía xa đột nhiên lóe lên. Sau đó, thân ảnh hai tên mặc quần áo giống người của Đại La Kiếm Tông xuất hiện. Vừa khi tới đây, thân hình của hai tên này cũng liền phóng về phía cửa động.
Thấy vậy, Vương Lâm liền ẩn thân và lặng yên quan sát hai tên này, rồi cứ thế bám theo bọn họ đi vào bên trong hang động kia. Vừa đi, hai tên kia vừa trò chuyện, thanh âm vang lên nói: "Tam sư huynh, nơi này chính là độc phủ của tiên thú năm đó sao?" "Không sai, tùy thủ lão nhân gia sau mấy lần tiến vào tiên giới mới phát hiện ra nó." Dứt lời, hai tên kia lại tiếp tục tăng tốc. Không lâu sau, cả hai đã dừng lại ở trước một pho tượng đá lớn ở bên trong hang động. Ở phía sau, Vương Lâm cũng nhanh chóng hạ xuống và dừng lại ở một chỗ kín đáo, cẩn thận quan sát hai tên kia. Theo ánh mắt anh ấy nhìn về phía trước, hai tên kia cũng bắt đầu hành động. Rất nhanh, thanh âm tên Tam sư huynh vang lên nói: "Sư đệ, người hộ pháp giúp ta, để ta thu tiên giới khí." Dứt lời, tên Tam sư huynh kia liền dùng sức rời bức tượng sang một bên, sau đó ở dưới chân tượng, một tiên giới khí tỏa ra hào quang xuất hiện. Thấy vậy, tên Tam sư huynh kia cũng liền lấy ra một cái hồ lô tên Tẩy Linh Hồ rồi nói: "Sư đệ, có bảo vật này, chúng ta có thể nhanh chóng hấp thụ tiên giới khí." Dứt lời, hắn ta liền rót linh lực vào, nhất thời chỉ trong nháy mắt, hồ lô cũng lập tức sáng lên rồi từ từ thu tiên giới khí màu vàng ở dưới chân pho tượng kia vào bên trong. Làm xong, hắn ta cười nói: "Lục sư đệ, lần này thu hoạch không tồi, ngươi một mảnh, ta một mảnh, xem như hoàn thành yêu cầu thấp nhất của môn phái." Phía xa, nhìn thấy thứ này, Vương Lâm hai mắt sáng lên, anh ấy hiểu thứ này tuyệt đối quý giá, bởi vậy Vương Lâm cũng muốn có nó. Tuy nhiên ở phía trước Vương Lâm, hai sư huynh đệ kia sau khi thu hồ lô lại, bàn bạc một chút, bọn họ lại hướng về một động khẩu khác bay đi. Không lâu sau, bọn họ đã dừng lại, phía trước mặt hai huynh đệ xuất hiện một bộ xương khô đang ở trạng thái ngồi tĩnh tọa. Lại gần bộ xương này, cả hai cũng liền phát hiện trên tay bộ xương khô kia có thứ gì đó đang tỏa ra ánh vàng sáng lên không ngừng. Đến đây, tên Tam sư huynh kia liền quỳ hai chân xuống trước bộ xương khô, rồi nhìn kỹ một lượt, sau đó mới cười lớn nói: "Ta đã tìm thấy tiên bảo." Dứt lời, đột nhiên từ trong bộ hài cốt bay ra một linh thể màu vàng nhạt. Thấy vậy, tên kia hồ lớn nói: "Lục sư đệ đuổi theo, kia chính là tiên thú." Nghe vậy, hai tên kia định lao tới thì đạo ánh sáng vàng kia đã phóng vào bức tường. Sau đó, từ trên vách tường trước mặt bọn họ, những cái kén màu trắng lại đột nhiên phát sinh dị động. Phía xa, Vương Lâm cảm nhận được sự dao động này cũng phải nhíu mày. Theo ánh mắt nhìn về phía xa, Vương Lâm nhìn thấy trên bức tường kia màu trắng đã biến mất, thay vào đó một màu nóng cháy như dung nham xuất hiện. Sau đó từ bên trong, từng hư ảnh tiên thú màu vàng lúc nhúc giống như sợi hỏa tuyến lúc trước đã xuất hiện. Ngay lập tức, nó liền lao về phía hai người kia truy đuổi. Thấy vậy, hai người kia cũng ngay lập tức phóng người đi bỏ chạy. Tuy nhiên, đang trong lúc hai tên kia tháo chạy thì đột nhiên cái tên Lục sư đệ kia đã ra tay đẩy sư huynh mình lại, còn mình hắn ta lập tức lao đi. Chỉ trong nháy mắt, khi tên sư huynh kia bị đẩy lại, những thứ màu vàng lúc nhúc kia đã liền bao vây lấy hắn ta, rồi hút hết toàn bộ tinh chất, biến hắn thành xương khô. Thấy vậy, Vương Lâm lẩm bẩm: "Bầy tiên thú đã rời đi hết, đây là cơ hội tốt nhất để ta lấy được tiên bảo." Thế nhưng khi lời Vương Lâm vừa dứt, phía xa, cái tên Lục sư đệ kia đang chạy lại dãy sang, bởi vậy, vị trí của Vương Lâm cũng liền bị tiên thú phát hiện. Ngay lập tức, đám tiên thú kia cũng liền bao vây anh ấy lại bên trong, cảnh tượng kinh hãi cũng liền xuất hiện. Và liệu rằng Vương Lâm có thoát được khỏi bọn chúng hay không? Theo dõi tập 65 vào ngày mai trên kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!